네, 되겠어요. 네, 고생했어요. 고생했어요. Đi đâu ạ? Đi Chọn không? Việt chuối phê kết nhất nè. 내일 아침엔 다 카드 찍어줘야 돼요. 네. 내일 잊을 거 받아요, 과장님? 네. Ủa? Cái gì á? Biết. Rồi 15 cân. Về 4 cân 6 lạng để gọi cho 14 cân rưỡi à. Cao to như này chứ giờ bao nhiêu đây?
Con mít nhà em đây phải mua canxi uống. Mình không biết đâu. Chậm 1 năm này. Ừ. Bây giờ nó mới có 4 cái răng. 13 tháng 4 tháng là chậm đấy. Những mấy đứa mà nó nhỏ hơn nên là hoặc là bằng em là mồm nó đầy răng này. Không, đang cho xem cái này có gì đâu mà răng. Đang chụp lại. Đây đi. Trồng đầu tóc lúc này xong. Nhìn cái mặt nó cũng buồn cười ấy, đúng không? Đúng.
여기 내려주세요. 네. 머리 quá rồi 네. sao ấy? 고생했어요. Thì đúng rồi, xe cảnh sát. 네, 고생했어요.